Chiến tranh Nga-Ukraine ngày 5 tháng 3, mưa lửa ở Kharkiv, Donetsk. Theo hãng thông tấn TASS của Nga, trong bản tin cập nhật về tình hình chiến sự ngày 4 tháng 3, Bộ Quốc phòng Nga cho biết các nhóm tác chiến của họ đã gây ra thiệt hại đáng kể cho quân đội Ukraine tại nhiều khu vực trên tiền tuyến. Nhóm tác chiến phía Bắc tuyên bố đã giết khoảng 45 binh sĩ Ukraine và phá hủy 2 xe bọc thép cùng 2 xe cơ giới tại khu vực Kharkiv. Nhóm tác chiến phía Tây đã cải thiện vị trí chiến thuật của mình, khiến 255 binh sĩ Ukraine thiệt mạng và phá hủy một khẩu pháo dã chiến do phương Tây sản xuất, 4 xe cơ giới và 3 trạm tác chiến điện. Nhóm tác chiến phía Nam đã giành được vị trí có lợi, khiến 265 binh sĩ Ukraine thiệt mạng và phá hủy 4 xe bọc thép, 4 xe cơ giới và 3 khẩu pháo dã chiến tại khu vực Donetsk. Nhóm tác chiến trung tâm tuyên bố đã gây ra tổn thất cho khoảng 595 quân nhân Ukraine, phá hủy 2 khẩu pháo, 2 xe bọc thép và 5 xe bán tải. Nhóm tác chiến phía Đông tiếp tục xâm nhập sâu vào tuyến phòng thủ của Ukraine, gây ra 185 thương vong, phá hủy 1 xe tăng, 2 xe bọc thép chiến đấu, 10 xe và 3 pháo dã chiến. Nhóm tác chiến Dnepr tấn công các đơn vị phòng thủ của Ukraine, gây ra tổn thất 60 quân nhân, phá hủy 2 xe và 1 trạm tác chiến điện tử. Ngoài ra, Bộ Quốc phòng Nga cho biết lực lượng của Moscow đã tấn công các sân bay quân sự, kho đạn dược và địa điểm huấn luyện UAV của Ukraine trong ngày qua. Ngoài ra, lực lượng phòng không Nga báo cáo đã bắn hạ 93 UAV Kia và một quả bom dẫn đường JRAM do Mỹ sản xuất. Moscow tập trung quân vào Pokrov, bắn 3.828 quả đạn pháo trong 24 giờ. Theo hãng thông tấn Ukrinform, trong bản tin cập nhật chiến sự ngày 4 tháng 3, Bộ Tổng tham mưu quân đội Ukraine cho biết lực lượng phòng vệ Ukraine tiếp tục đẩy lùi các cuộc tấn công của đối phương, gây ra tổn thất nặng nề cho phía Nga bằng hỏa lực chính xác và làm suy yếu quân đội Nga trên toàn mặt trận. Trong ngày qua, hai lực lượng đã có 97 trận chiến. Quân đội Nga đã thực hiện 40 cuộc không kích, sử dụng 59 quả bom dẫn đường, triển khai 783 máy bay không người lái tự sát, UAV, và tiến hành 3.828 cuộc pháo kích vào các vị trí phòng thủ của Ukraine. Theo hướng thành phố Kupiansk, tỉnh Kharkiv, quân đội Nga đã tổ chức 3 cuộc tấn công vào các tuyến phòng thủ của Ukraine tại các khu vực Petropavlivka, Lysychansk và Bosulak, nhưng không đạt được tiến triển nào. Tại tỉnh Donetsk, giao tranh ác liệt vẫn tiếp diễn ở nhiều hướng, bao gồm Liman, Kramatorsk, Toretsk, Novopavlivka và đặc biệt là Pokrov, nơi quân đội Nga tập trung hỏa lực mạnh nhất. Cụ thể, tại mặt trận Pokrov, lực lượng Nga đã phát động 17 cuộc tấn công, tập trung vào các khu vực Romin, Lysyva, Sehivika, Ulaki, Andriva và Oleksiva. Theo ước tính sơ bộ, tại Pokrov, lực lượng phòng vệ Ukraine đã tiêu diệt 225 lính Nga, phá hủy 5 xe địch, 5 hệ thống anten điều khiển UAV, một súng chống UAV và 5 trạm vệ tinh địch. Trên mặt trận Kursk, Nga, quân đội Ukraine đã đẩy lùi 30 cuộc tấn công của địch. Ukraine tấn công nhà máy lọc dầu Siran của Nga. Tờ Kyiv Independent dẫn lời Andriy Kovalenko, người đứng đầu trung tâm chống thông tin sai lệch của Ukraine, cho biết vào sáng sớm ngày 4 tháng 3, UAV Ukraine đã tấn công nhà máy lọc dầu Siran, tỉnh Samara, Nga. Theo ông, vụ nổ đầu tiên xảy ra vào khoảng 3 giờ sáng, giờ địa phương, gây ra hỏa hoạn lớn. Thống đốc tỉnh Samara, ông Vyacheslav Fedorik sau đó đã xác nhận rằng một nhà máy công nghiệp ở Siran đã bị UAV tấn công, nhưng không cung cấp thêm thông tin chi tiết. Ông Fedorik thông báo rằng lực lượng Nga đã bắn hạ các UAV. Nhà máy lọc dầu Siran nằm cách biên giới Nga-Ukraine khoảng 700 km, thuộc sở hữu của công ty dầu khí nhà nước Rosneft, được đưa vào hoạt động năm 1942. Cơ sở này có công suất 8,9 triệu tấn dầu mỗi năm, sản xuất nhiên liệu, dầu hỏa và bitumen hàng không, và chế biến dầu thô từ vùng Tây Siberia và tỉnh Samara. Hoa Kỳ đặt điều kiện để nối lại viện trợ cho Ukraine. Theo tờ The New York Times, vào ngày 4 tháng 3, Phó Tổng thống Hoa Kỳ JD Vance tuyên bố rằng Hoa Kỳ sẽ nối lại viện trợ với điều kiện Ukraine hãy đến bàn đàm phán và bắt đầu đàm phán. Chúng tôi muốn người Ukraine có một đất nước có chủ quyền và độc lập. Chúng tôi nghĩ rằng quân đội Ukraine đã chiến đấu rất dũng cảm, nhưng chúng ta đang ở thời điểm mà cả châu Âu, Hoa Kỳ và Ukraine đều không thể tiếp tục cuộc chiến này vô thời hạn, Phó Tổng thống Hoa Kỳ JD Vance phát biểu vào ngày 4 tháng 3. Theo ông, đó là lý do tại sao các bên cần ngồi vào bàn đàm phán. Khi được hỏi liệu ông có tin rằng một thỏa thuận khoáng sản với Ukraine vẫn khả thi hay không, ông JD Vance trả lời, hoàn toàn có thể. Tôi nghĩ rằng Tổng thống Donald Trump vẫn đang theo đuổi một thỏa thuận khoáng sản. Tôi nghĩ rằng chúng ta đã nghe một số điều tích cực, nhưng tất nhiên là không có chữ ký nào từ những người bạn của chúng ta ở Ukraine.
Chính quyền Trung đã đề xuất một thỏa thuận hợp tác khoáng sản có thể mang lại cho Washington hàng chục hoặc thậm chí hàng trăm tỷ đô la để thu hồi viện trợ quân sự mà họ đã cung cấp cho Ukraine trong 3 năm qua. Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky đã bác bỏ đề xuất này, cho rằng nó không công bằng vì không bao gồm các điều khoản đảm bảo an ninh cho Kiev.